Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm một món bánh mới lạ được làm từ bột nếp với cách pha bột sao cho vỏ bánh vô cùng mềm dẻo để nguội, thậm chí để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn mềm không bị cứng, kết hợp với phần nhân vừa lạ vừa ngon, thì đây là công thức bánh mà cô bác, anh chị và các bạn nên thử một lần. Trước tiên chuẩn bị phần vỏ bánh, Hana sử dụng 250g bột nếp rây vào tô và để qua một bên. Trong một cái son nhỏ mình sẽ cho vào 20g bột gạo, 2 muỗng canh dầu ăn và 1/4 muỗng cà phê muối. Thêm vào 100ml nước, khuấy đều hỗn hợp bột và nước. Sau đó cho son bột này lên bếp, khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp hơi sệt lại dưới đáy. Lúc này mình sẽ hạ lửa thật nhỏ, sau đó tiếp tục khuấy cho tới khi hỗn hợp bột sánh đặc lại thì mình tắt bếp. Cho hết phần bột nóng này vào bột nếp, trộn đều lên, sau đó dùng tay chà sát cho phần bột nếp và hỗn hợp bột gạo được hòa quyện với nhau. Để phần vỏ bánh được ngon hơn thì Hana sẽ dùng nước cốt dừa để nhồi bột. Cho vào son 160g nước cốt dừa. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường cát, khuấy đều lên. Sau đó bắt lên bếp, khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi đường tan và hỗn hợp hơi sôi, khoảng 70 tới 80 độ C thì mình tắt bếp. Cho từ từ phần nước cốt dừa này vào bột, trộn đều lên. Mình vừa cho vừa trộn, chỗ nào còn bột khô thì chỗ đó cô bác, anh chị và các bạn chế nước cốt dừa vào. Và dùng tay nhồi khoảng 5 phút cho tới khi hỗn hợp bột thành một khối dẻo mịn. Bột đạt là sau khi nhồi xong, phần bột mình vo viên, ấn dẹp không bị nứt. Nếu bột khô thì cô bác, anh chị và các bạn có thể thêm một xíu nước ấm. Xong phần bột, mình sẽ đậy nắp lại để cho bột nghỉ và để qua một bên. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Hôm nay Hana sẽ dùng khoai môn để làm nhân. 200g khoai môn đã gọt vỏ, rửa thật sạch. Sau đó cắt lát mỏng, cho lên xửng hấp 15 phút cho tới khi khoai hơi mềm, không cần phải mềm quá. Sau 15 phút thì mình tắt bếp và để cho khoai thật nguội. Tôm thì Hana sử dụng 150g tôm sau khi lột vỏ, rửa thật sạch, rút bỏ chỉ đen. Mình sẽ đem đi cắt nhỏ. Cho tôm vào tô. Thêm vào 2 muỗng canh hành phi. Hành phi này Hana có chia sẻ clip trước. Hana có để đường link phía dưới phần mô tả. Cô bác, anh chị và các bạn có thể tham khảo lại. 1 muỗng cà phê bột nêm. 1/2 muỗng cà phê tiêu xay. 1/2 muỗng cà phê đường cát và 20g hành lá cắt nhỏ vào, trộn đều lên. Phần khoai bây giờ đã nguội thì mình sẽ đem đi cắt nhỏ. Sau đó cho vào hỗn hợp tôm, trộn đều. Nhân này Hana cảm thấy rất là vừa ăn và rất là ngon. Khoai môn mình hấp trước, thì khi hấp bánh mình sẽ rút ngắn lại thời gian và không sợ phần khoai bên trong chưa chín.
Có bột, có nhân rồi, bây giờ mình sẽ đem đi gói bánh. Cô bác, anh chị và các bạn, trước khi gói, mình nhớ nhồi sơ bột lại. Nếu thấy bột khô thì mình tiếp tục thêm một xíu nước dao nhồi cho tới khi bột dẻo mịn. Mỗi cái bánh thì Hana sử dụng khoảng 35 gram bột. Sau khi vo viên tròn, mình sẽ tạo hình, cho nhân vào và gói lại. Với công thức này, mình sẽ làm được 15 cái bánh. Mỗi cái bánh 35 gram bột và 25 gram nhân. Sau khi bọc nhân và bột xong, mình nhớ dùng tay ép sát bột vào nhân để một chút mình hấp bánh không bị phù và áo một lớp dầu ăn chống dính bên ngoài để một chút bột bánh không bị dính vào lá, giúp cho bánh được bóng đẹp. Đồng thời mình sẽ gỡ bánh ra một cách dễ dàng. Phần lá chuối thì mình sẽ sử dụng một miếng lá chuối có kích thước khoảng 20-20. Lá chuối này sau khi mình rửa thật sạch, trụng sơ qua nước sôi, lau khô. Phần gói bánh thì cô bác, anh chị và các bạn nhìn theo cách Hana làm thì sẽ dễ dàng hơn. Sau khi cho bột vào, cuộn tròn lại, cách đầu lá chuối khoảng 10 cm thì lúc này mình mới bẻ góc hai bên. Trong khi gói bánh thì mình nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi, cho bánh lên hấp 20 phút. Trong thời gian 20 phút, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ xả hơi 2-3 lần. Làm như vậy, phần bánh mình không bị bung lên. Sau 20 phút, bánh bây giờ đã chín hoàn toàn, mình sẽ dỡ nắp ra. Bánh này, cô bác, anh chị và các bạn có thể ăn nóng hoặc là ăn nguội cũng rất là ngon. Với lớp vỏ bên ngoài vô cùng mềm dẻo, thơm thơm béo béo của mùi nước cốt dừa. Phần nhân bên trong bùi bùi của khoai môn kết hợp với phần nhân tôm, thêm một ít hành phi, hành lá sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn một hương vị rất là mới lạ. Càng ăn càng cảm thấy ngon. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều.